Chư vị đồng tu, chào mọi người. Thập thiện nghiệp đạo thực tiễn vào tứ niệm xứ. Quán thân bất tịnh, quán thọ là khổ. Đã giới thiệu sơ lược qua với các vị rồi. Thứ ba là quán tâm vô thường. Điều thứ tư là quán pháp vô ngã. Ở trong 4 loại quán này, điều quan trọng nhất chính là quán tâm vô thường. Tâm là vọng tâm, cũng chính là vọng tưởng, phân biệt, chấp trước. Cái vấn đề này nếu như không được khai thông thật tốt thì tai họa vô cùng. Là giống như sông lớn Hoàng Hà vậy. Làm thế nào khai thông nó để nó đem lại phúc lợi cho chúng sanh, không đến nỗi biến thành tai họa. Gần đây tôi có xem thấy một tin tức ở trong truyền thông. Đây là thống kê của người nước ngoài. Trẻ em thiếu tình mẹ sẽ không có tâm thương yêu. Tâm sân hận rất nặng, rất dễ dàng xảy ra xung đột với bạn học. Vấn đề này không phải là vấn đề nhỏ. Vấn đề này chúng ta cần phải xem nó như là việc lớn, đứng hàng đầu để ứng xử. Xã hội hiện đại tôn trọng nữ quyền. Người nữ cũng giống như người nam vậy. Vào trong xã hội đi tranh danh trục lợi, lơ là mất việc giáo dục cho thế hệ sau. Dù cho bạn có được danh lợi, nhưng con cái bạn chống lại bạn, thử hỏi bạn có còn hạnh phúc hay không? Xã hội hiện nay, bất luận ở trong nước hay ngoài nước, chúng ta thường hay nghe thấy tin tức con cái giết cha mẹ, giết anh em, học sinh giết thầy cô. Lúc nào cũng nghe thấy. Cái phong khí này không hề bị ngăn chặn, vẫn không ngừng đang phát triển. Số lần năm sau nhiều hơn năm trước. Nguy hại xã hội mỗi năm một nghiêm trọng. Cho nên có một số tôn giáo nói thế giới ngày tận thế. Chúng tôi tin sâu sắc là có thế giới ngày tận thế. Hơn nữa khẳng định chắc chắn thế giới ngày tận thế còn cách chúng ta không xa. Chúng ta phải có tâm cảnh giác cao độ. Đây là nguyên nhân gì vậy? Quán tâm vô thường. Xưa nay trong ngoài nước, đại thánh đại hiền đều biết cái đạo lý này, hiểu rõ cái chân tướng sự thật này,
nên đề xướng giáo dục. Giáo dục chính là khai thông. Ở trong giáo dục, hạt nhân giáo dục là gia đình. Cho nên cổ thánh tiên hiền tán thán mẹ là vĩ đại nhất. Trên thế giới quả thật đúng là không có gì vĩ đại hơn mẹ. Mẹ vĩ đại ở chỗ nào vậy? Lấy tình mẹ ban cho con cái của họ. Con cái của họ trưởng thành rồi, đem tình mẹ của họ chia vui với đại chúng xã hội. Họ biết yêu người đời. Họ biết vì xã hội nhân quần tạo phúc. Loại vĩ đại này là đạo lý muôn đời. Còn vĩ đại hơn so với bạn đi làm hoàng đế, làm tổng thống. Ngày nay mấy người biết đạo lý, mấy người hiểu rõ sự thật. Chúng tôi ở trong các buổi giảng đã giảng rất nhiều lần. Xã hội ổn định, thế giới hòa bình, nhân dân hạnh phúc được xây dựng trên cơ sở của 4 nền giáo dục. Mà gốc của giáo dục chính là giáo dục gia đình. Sau đó dùng giáo dục nhà trường, giáo dục xã hội để phụ trợ, để hoàn thành. Cái cuối cùng là giáo dục tôn giáo. Giáo dục tôn giáo mục đích chủ yếu là thăng hoa, giúp một người chuyển phàm thành thánh, thoát khỏi sanh tử luân hồi, thoát khỏi lục đạo 10 pháp giới. Đây là giáo dục tôn giáo. Gốc của giáo dục tôn giáo cũng là giáo dục gia đình. Nếu như chúng ta lơ là điểm này thì không những không thể độ người khác, mà tự độ cũng hỏng rồi. Đây là chúng ta phải có trí tuệ chân thật, phải nhận thức rõ ràng. Ngày nay xã hội loạn động, giữa con người với nhau không có tâm yêu thương, giữa con người với nhau không tin tưởng lẫn nhau, hai bên không tin nhau, quốc gia với quốc gia không tin nhau, chủng tộc với chủng tộc không tin nhau, tôn giáo với tôn giáo không tin nhau. Vậy có nguy hiểm không? Không tin tưởng sẽ có nghi ngờ, sẽ có hiểu lầm. Đôi bên ai nấy đều dự phòng. Ai nấy đều dự phòng sẽ biến thành cạnh tranh vũ trang. Vũ trang vừa cạnh tranh sẽ càng tăng thêm không tin tưởng, tăng thêm nghi ngờ. Cuối cùng là bị rối mù và bùng phát chiến tranh. Chiến tranh trong tương lai, cái này mọi người đều biết. Nước Mỹ bất kể phát triển như thế nào, cho dù vũ lực của nước Mỹ có thể phủ khắp bất kỳ một quốc gia nào trên toàn thế giới, sau khi khởi đánh rồi sẽ không có thắng thua, cùng đưa nhau vào chỗ chết. Đây là nhà khoa học đều đưa ra lời cảnh báo. Chiến tranh hạt nhân là cuộc chiến tranh cùng đưa nhau vào chỗ chết, không có thắng thua.
Loại cách nghĩ này, cách làm này là ngu si đến cực điểm. Nếu muốn làm vua trên thế giới, chúng ta ở trong kinh Phật có chuyển luân thánh dương. Chuyển luân thánh dương không những là thống trị một cái địa cầu, theo cách nói của kinh Phật là thống trị cả Thái Dương hệ này. Vua của cả Thái Dương hệ là Kim Luân Thánh Dương. Họ dùng cái gì để thống trị vậy? Dùng nhân nghĩa đạo đức, không phải dùng vũ lực. Lịch sử xưa nay trong ngoài nước hoàn toàn không hề nói dùng vũ lực có thể thống trị thế giới. Vũ lực có thể chinh phục, không thể hàng phục nhân tâm. Sức người ta không địch lại bạn, bị khuất phục dưới uy lực của bạn. Uy thế của bạn suy thoái rồi, ở dưới liền khởi lên cách mạng, là lật đổ bạn. Thống trị như thế nào mới là vĩnh hằng vậy? Nhân nghĩa đạo đức. Nói một cách đơn giản, thống trị bằng tình thương là vĩnh hằng. Có cái sự thật này hay không vậy? Có. Bạn thử xem, nhà tôn giáo họ chính là dùng tình thương để thống trị. Họ không có quốc thổ về mặt hình thức, nhưng họ có quốc thổ ở trên thực chất. Toàn thế giới, bao nhiêu người là tín đồ của họ, bao nhiêu người sùng bái họ, bao nhiêu người y giáo phụng hành, thì đó đều là quốc dân của họ, đều là tín đồ của họ. Cái nước đó của họ là vĩnh hằng. Cái nước đó của họ là bất kỳ người nào cũng không cách gì tiêu diệt được. Thật sự vĩnh hằng chỉ có tình thương. Đạo lý này chúng ta phải biết. Ngày nay nước lớn trên thế giới, nếu muốn có được sự ủng hộ, mến phục, trung thành của nhân dân toàn thế giới, tôi thường nói, không nên làm cảnh sát thế giới, nên làm ông già Noel trên thế giới. Có người nào không thích đâu. Tình yêu thương chân thành, tận tâm tận lực giúp đỡ người khổ nạn, bạn sẽ được ủng hộ, mến phục, trung thành của nhân dân toàn thế giới. Bạn đây là chủ thế giới. Vũ lực không làm được. Tôi thường giảng kinh, Thích Ca Mâu Ni Phật thông minh. Ngài biết cái sự việc này chính trị không làm được, cho nên từ bỏ dương vị. Vũ lực không làm được, cho nên Ngài cũng từ bỏ chỉ huy tướng lĩnh. Ngày nay khoa học kỹ thuật cũng không làm được. Kinh tế thịnh vượng vẫn là không đạt được. Cái duy nhất có thể đạt được là dạy học. Thích Ca Mâu Ni Phật dấn thân vào làm công tác giáo dục xã hội. Ngài làm thành công rồi. Trên thế giới, từ xưa đến nay, nhà giáo dục lớn lòng dạ đều là trong sáng. Thật sự là tâm bao thái hư, lượng chu sa giới. Họ quả thật đúng là không có giới hạn quốc gia, không có giới hạn chủng tộc, không có giới hạn tôn giáo. Dạy học không phân giàu nghèo. Hơn nữa, địa vị tuyệt đối bình đẳng.
Ở trong Phật Pháp nói chúng sanh với Phật bình đẳng. Họ không nói Phật chúng sanh là nâng chúng sanh lên. Chúng sanh với Phật bình đẳng. Chỉ có cái nhìn bình đẳng mới có thể đạt đến chung sống hòa mục chân thật. Bạn muốn chung sống hòa mục với người, bạn cảm thấy mình cao hơn người khác, thì vĩnh viễn không thể hòa mục. Căn bản của hòa mục, căn bản của hòa mục là bình đẳng. Phật Pháp nói môn Pháp đều bình đẳng, không có cao thấp. Đây là lời giáo huấn của Đại Thánh thế xuất thế gian. Cho nên chúng ta hôm nay đọc đến quán tâm vô thường, một câu này thấy xúc động vô hạn. Nhân tâm xã hội hiện đại, vô thường đã đến cực điểm rồi. Điểm này rất đáng sợ. Chúng ta nhất định phải biết, trước tiên ở trong cái thời đại loạn động này, Phật dạy chúng ta phải tự độ. Hay nói cách khác, chúng ta không cứu nổi người khác thì chí ít phải cứu chính mình. Cứu mình không phải đi tìm một nơi lánh nạn để tránh nạn. Trốn tránh không nổi đâu. Ngày nay trên thế giới, cái địa cầu này tuyệt đối không có nơi nào là an toàn cả. Cho nên phải đem cái ý nghĩ lánh nạn dứt bỏ đi. Làm thế nào thật sự bảo toàn chính mình đây? Quyết định không sợ chết. Phải biết sau khi chết rồi sẽ đi về đâu. Sáu cõi luân hồi, người học Phật chúng ta khẳng định. Hiện nay Tây Phương có không ít tác phẩm cũng khẳng định rồi. Tôi từ nước ngoài, họ gửi cho tôi một bộ sưu tập. Sách nói về luân hồi dày cỡ này đã gửi đến cho tôi 7 quyển. Họ vẫn đang sưu tập. Người nước ngoài nói về luân hồi những chuyện này. Tôi bảo đồng tu bên này của chúng ta phiên dịch nó ra, bởi vì số lượng quá nhiều, không thể phiên dịch hoàn toàn được. Đem đại ý dịch ra là tốt rồi. Phiên dịch hoàn toàn nhiều bài văn như thế, chúng ta cũng không có thời gian để đọc. Chúng ta chỉ cần biết cương lĩnh. Trong lúc chúng ta giảng kinh dạy học, có thể dẫn chứng. Đã khẳng định luân hồi. Vì chúng ta chết rồi là thân chết, chứ tinh thần chúng ta không chết. Người nước ngoài nói ý thức. Họ nói ý thức. Hiện nay chứng minh ý thức với thể xác là hai việc khác nhau. Thể xác hỏng rồi, ý thức vẫn tồn tại. Người Trung Quốc chúng ta gọi là linh hồn, ở trong kinh Phật gọi là thần thức. Cái thứ này vẫn tồn tại. Một số tôn giáo gọi cái này là thần ngã. Ấn Độ giáo họ gọi cái này là thần ngã. Đầu thai ở trong 6 cõi là nó đi. Thể xác không có gì cả. Thể xác giống như quần áo vậy, hư rồi, cởi bỏ đổi chiếc mới. Cái thần ngã đó mới là thật, là chân ngã. Phật Pháp nói thần ngã vẫn là giả ngã, không phải chân ngã.
Chân ngã là gì vậy? Chân ngã là tự tánh. Tự tánh là gì? Chính là tánh linh, tánh giác. Trong Kinh Lăng Nghiêm nói, lục căn môn đầu phóng quang đồng địa. Đây là chân ngã. Mắt có thể thấy, tánh thấy của cái thấy là chân ngã. Tánh nghe của cái nghe là chân ngã. Tuy sáu căn tùy theo căn mà nói tánh, nhưng tánh thật ra là một, không phải sáu cái. Mắt, tai, mũi, lưỡi, thân, ý của chúng ta là sáu cái công cụ. Ở trong cái công cụ nào thì chúng ta cộng thêm danh xưng của nó. Cái ý nghĩa này nếu các vị không biết thì chúng ta có thể dùng thiết bị điện để làm thí dụ. Điện chúng ta cho qua máy nhiếp ảnh, nó có thể ghi hình. Cho qua máy ghi âm có thể nghe được âm thanh. Cho qua bếp điện nó có thể nấu cơm. Nhưng điện chỉ là một, không phải rất nhiều cái. Chúng ta đem điện thí dụ cho chân tánh. Cái thứ này ở trên thân chúng ta thì người này là người sống. Thoát khỏi liền biến thành thi thể. Là giống như thiết bị điện vậy. Tiếp vào nguồn điện, nó liền khởi tác dụng, liền sống ngay. Nguồn điện lấy đi rồi, nó liền chết mất rồi. Thế nhưng điện nó vẫn tồn tại. Phật nói với chúng ta, tánh mới là chân ngã. Tâm tánh, cái mà trong Kinh Hoa Nghiêm nói, duy tâm sở hiện, duy thức sở biến. Đây là nói 10 pháp giới y chánh trang nghiêm, cùng một cái tánh, cùng một cái A Lại Gia thức. Biết cùng là một cái thì tâm từ bi liền sanh ra ngay. Nhà Phật nói từ bi làm gốc, phương tiện làm cửa. Sao gọi là từ bi vậy? Niệm niệm nghĩ gì người khác chính là từ bi, chính là tình thương. Không nên nghĩ gì bản thân. Ta nghĩ gì mọi người, mọi người nghĩ gì ta, vậy mới chung sống hòa mục. Ta chỉ biết nghĩ cho mình, không chịu nghĩ thay cho người khác. Luôn nghĩ mình dành một chút phần hơn để người khác chịu một chút thiệt thòi, thì thế giới sẽ đại loạn. Đến cuối cùng như thế nào vậy? Cuối cùng hủy diệt chính mình. Đây là người ngu. Người chân thật có trí tuệ, biết yêu thương người mới là yêu thương mình chân thật. Tôn kính người mới là tôn kính mình chân thật. Giúp đỡ người khác mới là giúp đỡ mình chân thật. Tại sao vậy? Hư không pháp giới là một thể. Nhà Phật, đặc biệt là giáo học Đại Thừa, chính là nói cái đạo lý này, chính là nói cái chân tướng sự thật này. Cho nên chúng ta nhất định phải dùng từ bi, chân thành, từ bi thanh tịnh, từ bi bình đẳng, từ bi chánh giác. Từ bi chính là tình thương. Ở trong tình thương có chân thành, thanh tịnh, bình đẳng, chánh giác, thì gọi đó là từ bi. Dùng cái tâm này để đối nhân xử thế tiếp vật. Dùng cái tâm này để sống. Dùng cái tâm này để làm việc. Đây là đem cái tâm này hoàn toàn dẫn về hướng chính xác nhất.
có một hướng chỉ hoàn toàn có lợi. Nhà Phật gọi nó là tâm đại Bồ Đề. Người có được cái tâm này tự nhiên có thể buông bỏ, tự nhiên có thể thấy rõ. Thấy rõ là đối với chân tướng vũ trụ nhân sinh triệt để hiểu rõ thông đạt. Buông bỏ là hoàn toàn không gì tự tư tự lợi, toàn tâm toàn lực vì xã hội, vì tất cả chúng sanh phục vụ. Phục vụ vô điều kiện. Loại phục vụ này tự tại tùy duyên. Cho nên chúng ta tứ niệm xứ đọc đến đoạn này, chúng ta phải soi lại thật kỹ. Vọng tâm là vô thường, sát na không dừng trụ, ý niệm sinh diệt là giống như thác lũ vậy. Phải biết phòng bị như thế nào, khai thông như thế nào. Phương pháp giải quyết triệt để, đó là Phật Pháp cao cấp, bảo chúng ta xả bỏ vọng tâm, thường trụ chân tâm. Đây là phương pháp chỉnh đốn, tận gốc cứu cánh triệt để. Ở trong Phật Pháp có. Khế nhập cái cảnh giới này, ở trong Kinh Đại Thừa nói Pháp thân đại sĩ. Khế nhập cái cảnh giới này mới là cứu cánh viên mãn chân thật. Chào chư vị đồng tu, chào mọi người. Xin mở Kinh Thập Thiện Nghiệp Đạo ra, trang thứ 16, hàng thứ nhất. Niệm xứ trang nghiêm cố, thiện năng tu tập, tứ niệm xứ quán. Tứ niệm xứ có 4 điều. 3 điều phía trước đã giới thiệu qua rồi. Hôm nay chúng ta tiếp tục giảng một điều cuối cùng: quán pháp vô ngã. Niệm xứ 4 điều này đều là trí tuệ. Sự quan sát của trí tuệ cũng chính là cái mà triết học hiện đại gọi là nhân sanh quan, vũ trụ quan. 4 điều này thì 3 điều phía trước là thuộc về nhân sinh quan. Một điều cuối cùng, quán pháp vô ngã, là thuộc về vũ trụ quan. Cái pháp quán này là chính xác. Quả thật đúng là nhìn thấy chân tướng của vũ trụ nhân sanh. Với cái mà trong Tâm Kinh nói quán tự tại Bồ Tát, hành thâm bát nhã, ba la mật đa thời, chiếu kiến ngũ uẩn giai không, là cùng một ý nghĩa. Nếu như bảo chúng ta làm sao giống hệt như Bồ Tát, soi thấy 5 uẩn đều không, thì tứ niệm xứ chính là phương tiện ra tay tốt nhất. Bạn hãy quan sát từ chỗ này. Bạn quán thân, bạn quán thọ. Thọ là tất cả hưởng thụ, cảm thọ hiện tại của chúng ta. Bạn quán tâm. Cái tâm này chính là ý nghĩ. Khởi tâm động niệm
cuối cùng dạy chúng ta quán pháp. Pháp là tất cả các pháp. Ba điều phía trước là thuộc về nhân sinh quan. Một điều sau cùng dạy chúng ta nhìn muôn sự, muôn pháp ở trong vũ trụ. Bạn thấy rõ ràng rồi, thấy sáng tỏ rồi, thì tư tưởng, kiến giải của bạn ngang bằng với chư Phật Bồ Tát, bình đẳng như họ, giống như họ vậy. Sau đó bạn mới có thể thể hội được chư Phật Bồ Tát du hí thần thông trong 10 pháp giới. Còn chúng ta là thọ nghiệp báo ở trong 6 cõi. Tạo nghiệp thiện, thọ phước báo. Tạo các nghiệp ác thì thọ khổ báo. Chúng sanh 6 cõi là thân nghiệp báo. Bản thân không có cách gì làm chủ tể được, mà ở trong nghiệp báo lại vô cùng phức tạp. Chúng ta hãy bình tĩnh tư duy thì có thể nghĩ ra được. Có chúng sanh nào ở trong một đời này đều là tạo nghiệp thiện, không có tạo nghiệp ác, là việc không thể. Một người cũng không tìm ra. Cùng đạo lý này, bạn tìm một chúng sanh cả đời đều tạo nghiệp ác, không hề là một chút nghiệp thiện nào, cũng tìm không ra. Cho nên chúng sanh 6 cõi khởi tâm động niệm, lời nói việc làm thiện ác lẫn lộn. Thế thì xem là thiện nhiều hay là ác nhiều? Thiện nhiều, ác ít, thì bạn có thể hưởng phước báo trời người. Tuy hưởng phước, nhưng việc bất như ý vẫn thường chiếm 8-9 phần. Tại sao vẫn còn việc bất như ý vậy? Là ở trong thiện có xen tạp ác báo ở trong đó. Ở trong tạo tác ác nghiệp cũng có thiện nghiệp. Cho dù là đọa vào chúng sanh ở địa ngục, sao bị đọa địa ngục vậy? Ở trong hiện hành tạo tác ngũ nghịch thập ác, cái này đọa địa ngục. Nhưng mà chúng sanh địa ngục cũng tạo tác một số nghiệp thiện, hoặc giả là tạo ở đời trước, hoặc giả là tạo trước đây nhiều đời nhiều kiếp. Vì vậy Phật Bồ Tát thì hiện vào địa ngục cũng có thể giúp đỡ họ. Nhưng mà các vị phải biết, sự giúp đỡ của Phật Bồ Tát ở trong 4 loại duyên là thuộc về tăng thượng duyên. Đây là sức mạnh bên ngoài có thể giúp đỡ bạn. Đây là duyên. Nhưng mà bản thân bạn phải có nhân thiện. Nếu bạn không có nhân thiện thì thiện duyên không giúp nổi. Nhân thiện là thân nhân duyên, sở duyên duyên và vô gián duyên. Ba cái này là nhân thiện. Nhân thiện cộng thêm duyên thiện thì quả thiện sẽ hiện tiền. Giống như ai vậy? Chúng ta xem thấy ở trong Kinh Địa Tạng Bồ Tát Bổn Nguyện, mẹ của Bà La Môn Nữ tạo tác nghiệp ác, đọa địa ngục. Có nhân thiện hay không? Có. Sao biết có vậy? Con gái của bà học Phật, con gái tu hành, con gái niệm Phật. Tuy bà không tin, nhưng bà thấy ở trong mắt,
nghe ở trong tai. Cái gọi là vừa qua căn tai, vĩnh viễn thành hạt giống đạo. Trong A La Gia thức của bạn có cái chủng tử này. Đây chính là nhân thiện. Thế là con gái nỗ lực tu hành. Bởi do bà đọa lạc mà tu hành chứng quả, bà liền có thể thoát khỏi địa ngục. Cái đạo lý này rất trọn vẹn, không phải mê tín. Nếu như ở trong A La Gia thức của bà, ngay cả ý niệm này cũng không có, hình ảnh cũng không có, vậy thì Phật Bồ Tát có thị hiện cũng không giúp nổi. Đạo lý này chúng ta bắt buộc phải biết. Thế là chúng ta liền hiểu rõ, trong tất cả Pháp, quả thật đúng là như Bồ Tát Phổ Hiền đã nói, cúng dường Pháp là nhất. Ở trong Kinh Hoa Nghiêm, Phẩm Phổ Hiền Hạnh Nguyện nói đến sự so sánh của bố thí cúng dường. Cúng dường Pháp là nhất. Cúng dường Pháp, chúng ta phải có tâm tu, giúp đỡ tất cả chúng sanh gieo thiện căn. Cho nên tôi thường nói, người xuất gia mặc trên người chiếc áo tràng cổ tròn này, cho dù là người tỳ kheo phá giới, họ cũng đã gieo trồng thiện căn với biết bao nhiêu chúng sanh rồi. Họ đi lại trên đường, bất kể hành vi của họ như thế nào, người ta vừa nhìn thấy hòa thượng này liền nghĩ đến Phật. Ở trong A La Gia thức đã trồng thiện căn. Ở trong kinh Công Đức Xuất Gia nói, xuất gia công đức vô cùng thù thắng. Thù thắng như thế nào vậy? Phá giới cũng thù thắng. Bạn giúp người khác gieo thiện căn Phật trong A La Gia thức, hạt giống Phật gieo xuống rồi. Bản thân bạn phá giới phạm quy, bạn bị đọa địa ngục A Tỳ. Nhưng mà bạn giúp biết bao nhiêu người trồng thiện căn. Đây là sự thật. Đây là bất kỳ ngành nghề nào cũng không thể sánh bằng. Chúng ta từ trên lý hãy quan sát, hãy phân tích thật kỹ, bạn mới thực sự hiểu được. A La Gia thức chỉ cần có cái thiện căn này, cuối cùng có một ngày họ sẽ tu hành chứng quả. Nếu như không có thiện căn này, thế thì khó rồi. Quá khó rồi. Vì thế, chư Phật Bồ Tát thị hiện ở trong 10 Pháp giới, tùy loại hóa thân, tùy cơ thuyết Pháp, đủ dạng thị hiện, lấy thị hiện Phật bảo, Tăng bảo làm chủ. Lấy cái này làm chủ, những cái khác là phụ. Bạn đọc Phẩm Phổ Môn, vị Bồ Tát thứ nhất hiện thân Phật, hiện thân tỳ kheo. Mở Kinh Hoa Nghiêm ra, 53 tham, 3 vị phía trước đại biểu cho Phật Pháp Tăng Tam Bảo. Đạo lý là ở chỗ này. Bản thân chúng ta nhất định phải hiểu rõ, nhất định phải sáng tỏ. 4 loại chánh quán này là quan sát chính xác, không có mảy may sai lầm.
Phía trước nói quán tâm vô thường chính là ba tâm không thể được trong Kinh Kim Cang. Quán pháp vô ngã chính là vạn pháp giai không. Trong Kinh Kim Cang nói tất cả pháp hữu vi như mộng huyễn bèo bọt. Lại nói phàm cái gì có tướng đều là hư vọng. Kinh văn này chúng ta đọc rất thuộc, chúng ta cũng nhớ rất rõ ràng, nhưng mà không thể dùng vào hiện tiền. Hiện tiền sáu căn tiếp xúc cảnh giới sáu trần liền bị mê hoặc ngay, không biết những tướng này là tướng huyễn, hoàn toàn không thể được. Các pháp do duyên sanh, duyên sanh vô tánh, không có tự tánh. Hiện tượng của tất cả pháp này, chân tướng của nó chính là duyên tụ duyên tan. Duyên tụ thì hiện tượng này hiện ra, duyên tan thì hiện tượng này liền biến mất. Bạn thật sự thấy rõ ràng rồi. Duyên tụ, các pháp không sanh. Duyên tiêu mất rồi, các pháp không diệt. Nó không có sanh thì làm gì có diệt. Có sanh mới có diệt, không sanh làm gì có diệt. Cái đạo lý này chúng ta nhất định phải biết. Nếu như bạn thật sự thông đạt rồi thì trong tâm bạn sẽ thanh tịnh. Thân tâm thế giới thảy đều buông bỏ, không còn đem nó để trong tâm nữa. Tất cả buông xả rồi. Thân tâm thảy đều buông xả. Người hiện nay gọi là thoải mái tự tại. Ở trong Phật Pháp chúng ta gọi là đại tự tại. Bạn sẽ nhập cảnh giới được đại tự tại, là tự thọ dụng, là bạn tự mình hưởng thụ. Tâm địa thanh tịnh, không nhiễm bụi trần. Chúng ta ngày nay không làm được. Nguyên nhân gì không làm được vậy? Những thứ này thường xuyên niệm mà không có thâm nhập để thể hội, không có khế nhập cảnh giới. Thanh Lương ở trong Hoa Nghiêm chia ra 4 khoa cho chúng ta: tín, giải, hành, chứng. Chúng ta ngày nay mới dừng ở tín, giải, chứ chưa có hành chứng, cho nên không có được thọ dụng chân thật. Nhất định phải hành chân chánh. Hành cái gì vậy? Thay đổi quan niệm của chúng ta. Quan niệm thay đổi rồi thì hành vi của chúng ta sẽ thay đổi. Ngôn ngữ, hành vi đều thay đổi. Sau khi thay đổi rồi là hình dáng gì vậy? Đó chính là nhà Phật thường nói từ bi làm gốc, phương tiện làm cửa. Sau khi đại triệt đại ngộ rồi, nhập cảnh giới Phật. Ở trong Kinh Pháp Hoa gọi là nhập Phật tri kiến. Sau khi nhập Phật tri kiến rồi, hình ảnh mà bạn biểu hiện ra ở trong 10 pháp giới, bất kể họ hiện thân phận như thế nào, hình ảnh biểu hiện ra chắc chắn là đại từ đại bi. Họ thể hiện ở thế gian làm gì vậy? Nhất định là mở rộng cửa phương tiện, giúp đỡ tất cả chúng sanh chưa giác ngộ thành giác ngộ. Chúng ta ngày nay không có cách gì khế nhập cảnh giới, chính là không biết. Ba tâm không thể được.
không biết vạn pháp giai không. Tứ niệm xứ nói quán pháp vô ngã. Vô ngã chính là không. Ngã, định nghĩa của một chữ này ở trong Phật Pháp nói rất nhiều. Nhưng mà ý nghĩa quan trọng nhất có hai cái. Một cái có nghĩa là chủ tể. Tất cả các pháp không có chủ tể. Mình không làm chủ được. Kể cả cơ thể của chúng ta, cơ thể chúng ta tự mình không làm chủ được. Nếu tự mình làm chủ, thế năm nào cũng 18 tuổi thì tốt biết bao. Nó tại sao phải già, tại sao phải bệnh? Là tự mình không làm chủ được. Cái ý nghĩa thứ hai là tự tại. Tất cả các pháp tự mình không thể làm chủ. Mình không có được tự tại. Tự tại chính là chúng ta ngày nay gọi là tự do. Họ không tự do. Họ bị đủ thứ điều kiện hạn chế. Bất kỳ một pháp nào đều không thoát khỏi cái định nghĩa này. Chúng ta phải quan sát tỉ mỉ. Trung Quán Luận vừa mở đầu liền nói rất hay. Nói là các pháp không tự sanh. Không những tự mình không thể sanh, cũng không thể cùng sanh. Chúng ta ngày nay phương tiện nói tất cả các pháp là do rất nhiều nhân duyên sanh. Đây là phương tiện nói, không phải chân thật nói. Ở trong Trung Quán nói, đó là chân thật nói. Bất cộng, bất vô nhân. Vì vậy nói vô sanh. Đó mới là chân thật. Chư Phật Bồ Tát biết rõ ràng, minh bạch, cho nên mới thật sự được đại tự tại, chứng được pháp thân, bát nhã, giải thoát. Ở trong tam đức này đều có thường lạc ngã tịnh. Quán thân bất tịnh, họ tịnh được rồi. Quán thọ là khổ, họ là lạc. Cái tâm đó là thường trụ chân tâm. Các pháp thật sự có ngã, thật sự có chủ tể, thật sự được tự tại. Phàm phu không có. Thưa với các vị, những phàm phu nào ở trong 6 cõi không có, ở trong 10 pháp giới cũng không có, đến trong nhất chân pháp giới mới có thường lạc ngã tịnh. Chư Phật Bồ Tát thì hiện ở thế gian, gợi ý cho chúng ta, giúp chúng ta, hướng dẫn chúng ta buông xả 6 cõi, buông xả 10 pháp giới, khế nhập nhất chân pháp giới. Nhất chân pháp giới, chân ở chỗ nào vậy? Pháp thân là chân, bát nhã là chân, giải thoát là chân. Pháp thân là thể, bát nhã là trí tuệ, có thể chứng tánh thể. Giải thoát là thọ dụng. Đây là tâm từ bi vô tận của Phật đối với tất cả chúng sanh. Trước đây tôi giảng 37 phẩm trợ đạo.
Tôi đem tứ niệm xứ là một cái tổng kết, chính là Thầy chỉ dạy chúng ta thấy cho rõ. Tứ niệm xứ là thấy cho rõ. Tứ như ý túc là buông cho được. Nếu bạn không biết sao gọi là thấy rõ, sao gọi là buông bỏ, thì bạn hãy nghiên cứu hai khoa này cho thật kỹ. Thế Tôn giảng dạy về hai khoa này ở trong kinh luận Đại Tiểu Thừa. Thường thường có thể xem thấy. Cho nên cổ Đại Đức nói, chư Phật Bồ Tát xuất hiện ở thế gian, giảng kinh thuyết pháp, tóm lại không hoài 37 phẩm trợ đạo. Chúng ta học Phật không được xem 37 phẩm trợ đạo là tiểu thừa. Đó là bạn thấy sai rồi. Tông Thiên Thai, Đại sư Trí Giả giảng Tạng Thông Biệt Duyên, 37 phẩm trợ đạo của Tạng giáo là tiểu thừa. 37 phẩm trợ đạo của Viên giáo là đại thừa, ở trong đại thừa. Cho nên mới nói, người viên mãn thuyết pháp thì không pháp nào không viên mãn. Thật sự làm được quán pháp vô ngã thì tâm mới chân thật được thanh tịnh. Giống như chư Phật Bồ Tát vậy, vô lượng kiếp đến nay tích lũy công đức, độ hóa vô lượng vô biên chúng sanh, mà trong tâm không nhiễm mảy bụi trần. Trong Kinh Kim Cang đã để lộ tin tức cho chúng ta là độ vô lượng vô biên chúng sanh, mà thực không có chúng sanh nào được độ. Thực không có chúng sanh là ở trong tâm không dính tướng. Tại sao không dính tướng vậy? Quán pháp vô ngã. Còn muốn có ý nghĩ kể công là bạn dính tướng rồi. Bạn là phàm phu, không những không ra khỏi 10 pháp giới, mà e rằng 6 cõi cũng không ra nổi. Phàm phu nếu muốn ra khỏi 6 cõi khó. Tôi đã làm biết bao nhiêu việc tốt, tôi đã tích biết bao nhiêu công đức rồi. Không sai. Cứ ở trong 6 cõi hưởng phước báo hữu lậu. Phải đem phước báo hữu lậu biến thành công đức vô lậu. Nói thật ra, ngay cả công đức vô lậu cũng hoàn toàn không thể được. Bạn mới thật sự là công đức vô lậu. Cái đạo lý này Bồ Tát Mã Minh ở trong Khởi Tín Luận dạy chúng ta. Lìa tướng ngôn thuyết, lìa tướng danh tự, lìa tướng tâm duyên, đó mới là công đức chân thật. Bạn ở trong tâm còn có một mảy may phân biệt chấp trước, đều là biến thành phước báo hữu lậu. Việc tốt lớn đi nữa cũng là phước báo hữu lậu. Đại ý của tứ niệm xứ đã giới thiệu qua với các vị rồi. Trên thực tế, nghĩa lý của nó không có cùng tận. Chúng ta phải thể hội thật tỉ mỉ, cố gắng nỗ lực tu học. Khóa tụng sáng tối, Đại Đức xưa đem Bát Nhã Tâm Kinh đưa vào trong khóa tụng. Khóa tụng sáng tối nói lời thành thật. Các bạn thử nghĩ thật kỹ, nó thảy đều là hội tập.
Tại sao cổ đức muốn chúng ta mỗi ngày đem tâm kinh niệm một vài lần vậy? Từng giây từng phút nhắc nhở. Mục tiêu của tâm kinh chính là quán tứ niệm xứ. Nếu chúng ta dùng trí tuệ quan sát thế gian, bạn mới có thể biết được chân tướng của pháp thế gian. Bạn mới có thể tu tâm thanh tịnh. Bạn mới biết buông xả. Bạn mới không bị dính nhiễm tất cả pháp thế xuất thế gian. Không những không dính nhiễm pháp thế gian, mà pháp xuất thế gian cũng không dính nhiễm. Trong Kinh Kim Cang, Phật khai thị chúng ta rất rõ ràng, pháp còn phải bỏ, huống hồ phi pháp. Như vậy, dần dần mới có thể khế nhập cảnh giới Phật Bồ Tát. Đây là điều mà chúng ta thường nói, chuyển thân nghiệp báo thành thân nguyện lực. Bạn liền tự tại ngay. Ở thế gian, toàn tâm toàn lực giúp đỡ tất cả chúng sanh, đoạn ác tu thiện, phá mê khai ngộ, chuyển phàm thành thánh. Mà bản thân một niệm ý nghĩ hành thiện cũng không khởi, là chân thanh tịnh. Quyết định không có vọng tưởng phân biệt chấp trước. Chúng ta nên hướng về phương hướng mục tiêu này mà tiến bước mạnh mẽ. Đây gọi là con đường thành Phật. Tốt rồi, hôm nay thời gian đã hết. Chúng ta